Hello, xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình Viva Rosé. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc túi cà chua 2 trong 1 như thế này. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu luôn nha. Thì chất liệu để mình sử dụng đó là len miêu bò nặng 50g một cuộn, và ở đây thì các bạn cần phải có 2 cuộn với 2 màu khác nhau. Và khi móc thì mình dùng cái độ dày đó là 3mm. Bước đầu đó là các bạn sẽ dùng len màu đỏ này và móc mặt thứ nhất, và để móc trước là các bạn cần phải tạo một vòng tròn mã thuật. Sau đó thì các bạn sẽ đâm kim móc vào vòng tròn này và kéo len qua. Tiếp theo đó là các bạn sẽ gài lên 2 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ đâm kim móc vào vòng tròn này và móc liên tục 15 mũi móc kép cùng một vòng tròn. Sau khi mà các bạn đã móc lên đủ 15 mũi móc kép rồi, bước tiếp theo để cho cái hình tròn này trở nên khép kín thì các bạn sẽ cầm cái sợi len ở ngoài cùng này, sau đó kéo lại cho thật chặt. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi, và tổng số chân mũi cho các bạn đang có là 15. Và để kết thúc dòng thứ nhất thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên, sau đó kéo len qua và móc một mũi dời. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai, và để cho cái hình tròn này to dần qua các dòng thì bắt đầu từ dòng thứ hai này trở đi các bạn sẽ tăng mũi cho mình, và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ gài lên 2 mũi móc xích. Sau đó bắt đầu từ chân mũi đầu tiên này thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một chân, và các bạn sẽ lặp lại công thức tăng mũi như vậy cho đến hết dòng thứ hai. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi thì tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 30, và để kết thúc dòng thứ hai thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc một mũi dời. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ ba, và để móc trước là các bạn sẽ gài lên 2 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ chia cái chân mũi này ra thành từng cụm, mỗi cụm là gồm có 2 chân mũi, 1, 2, 1 và 2. Thì với chân mũi thứ nhất thì các bạn sẽ móc một mũi móc kép trên một chân mũi, và với chân mũi thứ hai thì các bạn sẽ móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một chân, và các bạn sẽ lặp lại công thức tăng mũi như vậy cho đến hết dòng thứ ba. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ ba rồi thì tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 45. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gài lên 8 mũi móc xích. Tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ 45 này, kéo len qua và móc một mũi dời. Sau đó thì các bạn lại đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc một mũi dời kế tiếp. Tiếp tục đó là các bạn sẽ kết mũi lại cho mình. Như vậy là các bạn đã móc xong mặt thứ nhất rồi. Với mặt thứ hai cách móc cũng sẽ tương tự giống như là mặt thứ nhất mình đã hướng dẫn, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ ba của mặt thứ hai nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ ba của mặt thứ hai rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gài lên tổng cộng là 26 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi cuối cùng này và móc một mũi dời. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kết mũi lại cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ dùng len màu đen này để tạo mắt và miệng cho mặt thứ nhất, và cụ thể cách làm sẽ là như sau.
Sau khi mà các bạn đã có được hai mặt như thế này rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ nối hai mặt này lại với nhau, và các bạn sẽ bắt đầu nối từ chân mũi thứ 40 cho đến hết chân mũi thứ 6. Và để nối trước hết là các bạn sẽ ấp hai mặt phải hướng vào bên trong, còn hai mặt trái thì sẽ hướng ra bên ngoài. Sau đó thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ 40 của mặt thứ hai và chân mũi thứ 6 của mặt thứ nhất. Sau đó dùng len và lấy mũi đầu tiên. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua hai chân mũi này cho mình. Tiếp tục đó là các bạn sẽ gầy lên một mũi móc xích, sau đó các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi của mỗi mặt và móc lên mỗi một mũi móc đơn, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết chân mũi thứ 6. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã nối đến hết chân mũi thứ 6 rồi thì còn lại 10 chân mũi cuối cùng của mặt thứ hai thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên, móc một mũi dời, sau đây các bạn sẽ kết mũi lại cho mình. Như vậy là các bạn đã móc xong phần đáy túi rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đổi sang len màu xanh lá và móc phần thân túi. Và cách móc sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên này. Sau đó thì dùng len màu xanh lá và lấy mũi đầu tiên. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua chân mũi đầu tiên này cho mình. Tiếp tục đó là các bạn sẽ gầy lên một mũi móc xích, đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc lên một mũi móc đơn. Sau đó thì các bạn lại gầy lên tổng cộng là 8 mũi móc xích. Tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua 4 chân mũi 1, 2, 3 và 4, đâm kim móc vào chân mũi thứ 6 và móc lên một mũi móc đơn. Như vậy là các bạn đã móc xong cụm thứ nhất rồi, thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước tương tự giống như là cụm thứ nhất mình đã hướng dẫn. Đó là cụ thể các bạn sẽ lặp lại từ chân mũi thứ hai cho đến hết chân mũi thứ 6, và các bạn sẽ lặp lại cho đến khi nào mà còn lại 4 chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ nhất và còn lại 4 chân mũi cuối cùng như thế rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gầy lên 4 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ bỏ qua 4 chân mũi cuối cùng này, đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc lên một mũi kép đôi. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai, và để móc trước là các bạn sẽ gầy lên một mũi móc xích, sau đó thì đâm kim móc vào phần lỗ đầu tiên là nằm ở đây và móc lên một mũi móc đơn. Tiếp tục đó là các bạn sẽ gầy lên tổng cộng là 8 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ đâm kim móc vào phần lỗ thứ hai là nằm ở đây và móc lên một mũi móc đơn kế tiếp. Như vậy là các bạn đã có được cụm thứ nhất rồi. Với các cụm còn lại cách móc cũng sẽ tương tự giống như là cụm thứ nhất mình đã hướng dẫn, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn móc và còn lại một phần lỗ đầu tiên là nằm ở đây thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ hai và còn lại một phần lỗ đầu tiên như thế này rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gầy lên 4 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên này và móc lên một mũi kép đôi. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ ba, và bắt đầu từ dòng thứ ba này trở đi cách móc sẽ tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết dòng thứ 8 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha.
Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 8 rồi, tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ 9. Và bắt đầu từ dòng thứ 9 này trở đi thì các bạn sẽ chuyển qua móc phần viền. Và cách móc sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ gài lên một mũi móc xích, sau đó đâm kim móc vào phần lỗ đầu tiên này và móc lên một mũi móc đơn. Sau đó thì các bạn sẽ gài lên 4 mũi móc xích, đâm kim móc vào phần lỗ thứ hai và móc lên một mũi móc đơn. Như vậy là các bạn đã có cụm thứ nhất rồi. Với các cụm còn lại cách móc cũng sẽ tương tự giống như là cụm thứ nhất mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc đến hết cụm cuối cùng nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết phần lỗ cuối cùng rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên này và móc một mũi dời. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ 9 rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ 10. Và để móc trước là các bạn sẽ gài lên một mũi móc xích, đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc lên một mũi móc đơn. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào phần lỗ đầu tiên này, móc liên tục 4 mũi móc đơn cùng một phần lỗ. Và đến đây thì các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là đối với chân mũi thì các bạn sẽ móc lên một mũi móc đơn, còn đối với phần lỗ thì các bạn sẽ móc liên tục 4 mũi móc đơn cùng một phần lỗ. Và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết phần lỗ cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết phần lỗ cuối cùng rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc một mũi dời. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ 10 và các bạn cũng đã móc xong phần viền túi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần dây xách. Và để móc trước là các bạn sẽ gài lên tổng cộng là 30 mũi móc xích. Sau khi mà các bạn đã gài lên đủ 30 mũi móc xích rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ 25 và chân mũi thứ 24 của phần viền túi và móc liên tục 2 mũi dời trên hai chân mũi. Sau đó thì các bạn sẽ xoay ngược phần móc lại và bắt đầu từ chân mũi đầu tiên của 30 mũi móc xích này thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi dời, và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ hai của phần viền và móc một mũi dời. Sau đó thì các bạn sẽ kết mũi lại cho mình. Bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần cuốn lá, và để móc trước là các bạn cần phải tạo một vòng tròn ma thuật. Sau đó thì đâm kim móc vào vòng tròn này, kéo lên qua và móc lên một mũi móc xích. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào vòng tròn này và móc liên tục 5 mũi móc đơn cùng một vòng tròn. Sau đó để cho cái hình tròn này trở nên khép kín thì các bạn sẽ cầm cái sợi len ở ngoài cùng này, sau đó thì kéo lại cho thật chặt. Tiếp theo nữa là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên này và móc một mũi dời. Sau đó thì các bạn sẽ chuyển qua móc phần cánh lá. Thì đầu tiên đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc phần cánh lá thứ nhất trước nha. Và để móc trước là các bạn sẽ gài lên tổng cộng là 5 mũi móc xích. Sau đó thì bỏ qua chân mũi đầu tiên và bắt đầu từ chân mũi thứ hai thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi dời, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ hai của phần hình tròn và móc một mũi dời kế tiếp. Như vậy là các bạn đã móc xong phần cánh lá thứ nhất rồi, và bắt đầu từ phần cánh lá thứ hai này trở đi các bạn sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là phần cánh lá thứ nhất mình đã hướng dẫn, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong 5 phần cánh lá nha. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ dùng keo để gắn phần cuốn này vào mặt thứ nhất, và cụ thể cách gắn sẽ là như sau.
Ok, như vậy là các bạn đã hoàn thành xong một chiếc túi cà chua 2 trong 1, vừa làm móc khóa vừa làm túi đựng bình nước như thế này rồi. Mình chúc các bạn sẽ thành công và sản phẩm các bạn làm ra nha. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bye bye, see you.